Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một món tráng miệng làm từ rau câu mà Hana cảm thấy đơn giản nhất, nguyên liệu dễ tìm nhất. Nhưng mà thành phẩm sẽ đem đến cho cô bác, anh chị và các bạn một sự ngạc nhiên vô cùng khó tả vì hương vị đặc biệt của nó. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ đi chuẩn bị phần rau câu. Hana cho vào một cái son nhỏ 600ml nước, thêm 6g bột rau câu dẻo vào khuấy đều và để khoảng 30 phút. Trong một cái son lớn hơn, mình sẽ đổ vào son 900ml nước. Phần rau câu Hana sử dụng hai loại, 4g bột rau câu dẻo và 8g bột rau câu giòn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể sử dụng một loại rau câu dẻo hoặc là rau câu giòn. Mình cũng để 30 phút cho rau câu nở. Sau 30 phút, bắt son rau câu chứa 900ml nước lên bếp, mình khuấy đều và đậy nắp lại. Nấu cho tới khi rau câu gần sôi thì mình sẽ dỡ nắp ra. Thỉnh thoảng, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều để tránh bị khét ở đáy. Khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình cũng vớt bọt và để qua một bên. Phần rau câu này mình không nêm đường vào. Trong một cái son nhỏ, mình sẽ lấy ra khoảng 400ml nước rau câu nóng, thêm vào 50g đường cát, 1/2 muỗng cà phê vani nước. Mình sẽ khuấy đều và nấu cho đường tan hoàn toàn. Sau khi đường tan thì mình sẽ thêm vào 150ml nước cốt dừa, khuấy đều và nấu sôi trở lại. Mình sẽ cho hết phần rau câu nước cốt dừa này vào một cái hộp nhỏ và mình để cho thật là nguội. Sau đó cho vào tủ lạnh khoảng 1 tiếng để cho rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Mình mới bắt đầu làm tiếp. Trong khi chờ rau câu nguội và đông đặc lại hoàn toàn thì mình sẽ cho 1 muỗng cà phê hạt é vào một cái ly, thêm vào 150ml nước. Mình để khoảng 15 phút cho hạt é nở. Phần rau câu trắng sau khi đông đặc lại hoàn toàn thì Hana sử dụng một cái bào sợi đu đủ. Mình sẽ bào mỏng từng lát rau câu và để qua một bên. Bây giờ thì mình sẽ bắt cái son nhỏ chứa 600ml nước rau câu lên bếp, mình khuấy đều và nấu cho tới khi rau câu gần sôi thì mình dỡ nắp ra. Thỉnh thoảng, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ dỡ nắp ra khuấy đều để tránh bị khét. Cách nấu này giúp cho phần rau câu dẻo của mình sau khi làm xong rất là ít bị ra nước. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình sẽ hớt cho thật là sạch bọt. Thêm vào 30g đường cát khuấy đều cho tới khi đường tan hoàn toàn. Sau khi đường tan hoàn toàn thì mình sẽ đun thêm khoảng 5 phút nữa. Sau đó bắt son rau câu ra khỏi bếp, cho hết phần hạt é lúc nãy vào khuấy đều. Và mình cũng sẽ cho luôn phần rau câu bao lát lúc nãy vào son rau câu hột é. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ dùng tay, mình hớt những lát rau câu này cho vào từ từ. Mình đừng đổ nguyên một hộp, vì mình làm như vậy phần nước này sẽ bị đục không được đẹp. Sau đó mình sẽ dùng muỗng đảo nhẹ, dùng giá múc phần rau câu lát này mình cho vào dưới đáy khuôn, để một chút phần mặt mình ra cho đẹp. Sau đó mình sẽ đổ hết phần rau câu này vào khuôn và để cho thật nguội. Sau khi rau câu nguội và đông đặc lại hoàn toàn thì mình sẽ nấu sôi phần nước rau câu trong lúc nãy mình còn lại. Thêm vào 80g đường dừa hoặc là đường thốt nốt. Đường dừa Hana cảm thấy thơm ngon hơn.
Mình khuấy đều và nấu cho đường tan hoàn toàn. Khi đường tan hết thì mình cũng cho vào 150ml nước cốt dừa khuấy đều và nấu cho sôi trở lại, giúp rau câu không bị tách lớp. Phần rau câu dừa hạt é đã đông đặc lại hoàn toàn thì cô bác, anh chị và các bạn mình cũng nhớ lấy cái nĩa xăm đều trên mặt rau câu. Sau đó mình sẽ lượt rau câu đường thốt nốt qua một cái rây cho thật là mịn. Và mình cũng để cho rau câu thật nguội, cho vào tủ lạnh khoảng 2 tiếng hoặc cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Và đây là thành phẩm rau câu Hana vừa làm xong. Hình dáng bên ngoài thì rất là đẹp mắt. Ngoài vị thơm thơm béo béo của nước cốt dừa, hòa quyện cùng vị ngọt ngọt bùi bùi của đường thốt nốt hoặc là đường dừa, sẽ mang tới cho cô bác, anh chị và các bạn thêm một món tráng miệng với hương vị vô cùng thơm ngon. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Vì công việc không có thời gian nên mỗi tuần Hana chỉ chia sẻ món ăn vào thứ 6. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nha. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.